Vẽ phong cảnh biển vô cùng đơn giản bằng bút chì. Hồi xưa tôi toàn vẽ biển với cây dừa như này không luôn á. Lấy biết cách vẽ rồi, để tôi bày cho ha. Đầu tiên cứ vẽ cho tôi một cái hình tròn lớn trước đã nha. Phía dưới mình sẽ vẽ một cái mỏm đất nhỏ như thế này, rồi tô đen thui bằng chì 8B luôn. Phía trên mình sẽ vẽ một đường chân trời, sau đó dùng một cái nắp chai đặt lên trên để vẽ mặt trời ha. Ở xung quanh mặt trời mình dùng chì vẽ các nét ngang như thế này nè, xong rồi tô vòng quanh cái đường viền của mặt trời từ đậm rồi nhạt dần ra phía ngoài. Tiếp tục dùng bông gòn xoa cho nó mịn nha. Biển thì phải có dừa cho nên là mình sẽ vẽ thêm 3 cây, vẽ thân cây dừa trước rồi tô đen nó như thế này. Ở trên mình sẽ chia ra các nhánh nhỏ để vẽ lá dừa, chỉ cần tỉa các nét theo các đường gân lá của nó là ra ngay. Áp dụng như thế với những cây còn lại, thêm vài quả dừa treo lủng lẳng nữa cho nó đẹp, vẽ ít cỏ bên dưới nữa nha. Dưới đường chân trời thì mình chỉ cần đổ bóng cho mặt trời một chút và cuối cùng thêm vài chú chim bay lượn nữa là xong rồi. Sau 15 phút là còn ngay một bức tranh phong cảnh biển xịn sò luôn rồi. Và đây là thành quả nè. Ta-da!